Khi núi sạt lở, nửa thân dưới của tôi bị một tảng đá lớn đè chặt. Tôi quyết định hy sinh để cứu mạng em trai. Cắt chân để cứu người. Cuối cùng, dù em trai sống sót thành công, nhưng cũng vì thế mà ghét tôi. Nó nghĩ rằng chính tôi khiến nó trở thành kẻ tàn phế. Rồi nó liên kết với bố mẹ, đẩy tôi vào chỗ chết trong tức tưởi. Khi mở mắt lần nữa, tôi đã quay về nhà của em trai. Hôm đó, chồng tôi hét lên, mau cứu người đi. Tôi phải làm gì? Sao anh không lái xe? Con đứng đó run làm gì? Đá sắp rơi xuống nữa rồi. Uyển Uyển, em nói xem, cứu người hay giữ chân? Em trẻ tuổi, hiểu biết nhiều. Em quyết định đi. Không được, nếu cắt chân, em trai chắc chắn sẽ không muốn sống nữa. Giờ tôi đi gọi người đến cứu cậu ấy. Nói xong, tôi quay đầu chạy ngay. Trốn sau một tảng đá lớn, tôi âm thầm quan sát họ. Chỉ thấy bố mẹ lo lắng nhìn em trai dưới tảng đá, rồi lại sốt ruột nhìn khắp nơi. Thỉnh thoảng, những mảnh đá nhỏ vẫn rơi từ trên núi xuống. Cuối cùng, bố tôi lấy ra từ cốp xe một chiếc cưa gỗ. Ngay sau đó, tiếng hét thảm thiết của em trai vang vọng cả sườn núi. Hừ, đời này dù không có lời khuyên của tôi, chân kia chẳng phải vẫn bị cắt sao? Nhìn thấy mẹ đầy máu, tôi lập tức lao tới như một mũi tên, bế em trai đến người thiếu một chân đến chạy như bay về phía trước. Cho đến khi tìm được chỗ an toàn mới dừng lại. Tôi giả vờ quan tâm nhìn em trai. Em à, đừng sợ. Dù em chỉ còn một chân, em vẫn là em trai tốt của chị. Không biết em trai vì cảm động hay vì đau đớn. Một tiếng rồi lại ngất đi. Em trai yêu quý của chị ơi, sao chị có thể để em thân thiết như vậy, rồi lại chết sớm như thế chứ? Những ngày tốt đẹp của em vẫn còn ở phía trước mà. Bạn vừa đi đâu vậy? Em trai bạn đang trong tình thế sống còn. Sao bạn lại bỏ chạy? Nói xong, bố tôi liền giáng cho tôi một cái bạt tai. Tôi nắm chặt tay, cố nén giận. Bố. Rõ ràng lúc nãy là bố lái xe. Sao giờ lại đổ hết lỗi lên đầu con? Đồ vô dụng, dám đổ trách nhiệm. Con không đổ trách nhiệm. Lúc đó con đã nhắc bố là phía trước có nguy hiểm mà. Đừng có nói bậy. Bao giờ con nhắc bố? Bố mở nhạc to quá. Chắc chắn không nghe thấy. Mẹ tôi nghe xong liền tát bố tôi một cái rõ đau. Bà vừa khóc vừa gào lên. Mỗi lần lái xe tôi đều bảo ông đừng nghe nhạc. Ông nhìn con trai xem, sắp thành tàn phế rồi này. Ông trả lại chân cho con tôi. Bố tôi cúi đầu, tự trách không thôi. Chẳng bao lâu sau, xe cứu thương đến nơi. Em trai được đưa lên xe cấp cứu. Tôi cũng chuẩn bị theo về. Không ngờ bố tôi đột nhiên chặn tôi lại. Cô về làm gì? Xe của chúng ta còn đang bị kẹt dưới đó. Đợi báo bảo hiểm chứ. Cô ở đây đợi đi. Bố ơi, đây là vùng hoang dã mà. Trời sắp tối rồi. Sao bố lại để con đợi ở đây? Không đợi thì ai đợi? Bố ơi, chân em trai vẫn còn kẹt dưới đá kia. Mau đào ra đi, có khi còn nối lại được, lỡ may còn cứu được. Văn Viền trước mắt sáng rực lên. Tài xế lát nữa sẽ lái xe. Tôi đi đào chân. Đợi thêm chút nữa. Con trai ông chảy máu đến chết mất. Tảng đá lớn như thế đè lên. Chân chắc chắn nát thành bụi rồi. Nối cái gì mà nối? Mau lái xe đi. Bố tôi tức giận nghẹn ngào. Quay lại tát tôi một cái rồi theo xe cứu thương đi mất. Tôi lấy điện thoại gọi một chiếc xe. Về nhà rồi ngủ một giấc thật đã. Khi tỉnh dậy, trời đã sáng rõ. Nhìn thấy điện thoại đầy tin nhắn. Toàn là bố bảo tôi viết thư thăm hỏi em trai. Tôi ném điện thoại lên giường. Thay bộ quần áo mới. Rồi ăn một bữa sáng thịnh soạn. Sau đó mới thong thả đi tới bệnh viện. Nhìn thấy bố mẹ từ xa bước tới. Tôi giả vờ lo lắng hét lớn. Em trai, cần truyền máu không? Mau mau lấy máu của con. Đồ vô dụng. Hôm qua mày chết đi đâu rồi? Nếu em trai chở máu của mày, giờ đã chết từ đời nào rồi? Hôm qua con đợi bảo hiểm mà. Bố không phải đã sắp xếp hết rồi sao? Giả vờ cái gì? Nhìn quần áo mày đã thay rồi kìa. Mày đang đợi cái gì? Bảo hiểm à? Đồ ngu, em trai sống chết chưa biết. Mày lại chạy về tắm giường đợi bảo hiểm gì chứ? Đồ khốn nạn. Em trai sống chết chưa rõ. Mày lại về nhà tắm giường nghỉ ngơi. Ai đang la hét om sòm vậy? Mạng nó là mạng. Mạng của con thì không phải mạng sao? Tối qua con thức suốt đêm, đánh nhau với cả chục con sói. Cuối cùng đợi được người của công ty bảo hiểm đến. Con mới theo xe của họ về nhà tắm rửa, thay quần áo. Thế tiền bảo hiểm đâu rồi? Tôi lấy điện thoại chuyển tiền cho ông ấy.
Tôi trợn mắt lên. Gắt gỏng, một cái xe của con chỉ đền có 5-2 nghìn tệ thôi à? Đống sắt vụn cũng không đáng giá bằng số đó chứ. Bảo hiểm gì mà ông không biết à? Chỉ có bảo hiểm cứu hộ thôi, họ đền 5-2 nghìn đã là tốt lắm rồi. Mẹ tôi nghe xong liền tát bố tôi một cái rõ đau. Lúc trước bảo ông đóng, ông không chịu, giờ con trai nằm viện. Cộng thêm chi phí lắp chân giả, ít nhất cũng phải 200.000 tệ. Không có tiền thì đi bán máu, bán thận đi. Rừng Tư 104 cần nộp thêm 50.000 nữa. Chi phí này bao gồm lắp chân giả chưa? Chưa bao gồm. Tình trạng này chắc cũng không lắp được chân giả đâu. Nếu lắp lại tự động, có cả bộ phận rung, thì phải hơn 1 triệu tệ đấy. Chân là chúng ta tự cắt mà. Chuyển trước dịch mà đòi chúng tôi 50.000. Huống hồ lúc nhập viện tôi đã nộp 3.000 tệ rồi. Xin lỗi nhé. Chúng tôi chỉ thông báo thôi. Không phụ trách thu tiền. Có vấn đề gì anh có thể phản ánh với bệnh viện. Bố tôi đột nhiên nổi giận, giọng điệu bực tức. Y tá thấy vậy vội vàng rời đi. Tiền Huyền, đưa hết tiền tiết kiệm ra đây. Tôi ngoan ngoãn gật đầu, rồi rút từ túi ra 3 tờ tiền. Mẹ cầm đi. Đủ để mua vé xe về nhà không? Tôi quen một tài xế taxi. Giá siêu rẻ. Mẹ tôi nghe xong nổi giận đùng đùng. Ta bảo cô đưa hết tiền tiết kiệm ra. Cô đi làm kiếm tiền cũng được mấy năm rồi. Sao lại chỉ có 300 tệ này? Đây là tất cả của con rồi. Đều đưa cho mẹ rồi. Đồ chết tiệt. Chúng ta nuôi cô uổng công thật rồi. Đây là em trai ruột của cô. Cô là chị gái. Cho dù có phải cắt chân mình xuống cho nó cũng nên làm. Đây là nghĩa vụ không thể chối từ, bố mẹ à. Con muốn lắp chân giả. Con không muốn thành phế nhân. Bạn bè sẽ coi thường con mất. Con cưng à, đừng lo. Nhất định sẽ lắp. Dù phải bán nhà bán cửa cũng lắp cho con. Nghe thấy chưa? Từ nay tiền kiếm được phải nộp ngay. Kiếm tiền để lắp chân giả cho em trai. Được, con đi làm đây. Cố gắng kiếm tiền lắp chân giả cho em trai. Hiện tại công trường phía Nam đang tuyển thủy quỷ đấy. Mỗi lần xuống được trả 20.000. Thủy quỷ là người lặn xuống giếng để lấy mũi khoan. Áp lực nước dưới giếng cực lớn. Nếu sống sót trở lên được trả 20.000. Còn nếu chết thì được trả 800.000. Loại việc chơi với mạng sống này bảo tôi làm. Mơ đi. Tôi lập tức xách hành lý đi du lịch. Vừa đi được một lúc, bố gọi điện tới. Chuyển hết tiền kiếm được hôm nay cho bố. Lương đều trả theo tháng. Đâu có trả theo ngày. Bảo cô đi làm thủy quỷ mà cô không đi à? Họ đều trả theo ngày mà. Thủy quỷ là việc chơi với mạng sống. Tôi không đi. Đồ vô dụng. Cô dám không đi à? Chúng ta nuôi cô để làm gì chứ? Hừ, tôi chẳng thèm để ý đến họ. Cứ thế tắt máy luôn. Rồi chuẩn bị ra ngoài chơi cho đã đời. Vừa về đến nhà thì nhận được cuộc gọi từ bệnh viện. Cô gái, cô muốn hiến chân phải không? Gì cơ? Cái gì? Hiến chân á? Đúng vậy, người nhà nói đã tìm được người hiến rồi. Bác sĩ bảo cô chuẩn bị hiến chân. Tôi bật cười phì một cái, cười ra nước mắt vì tức quá. Vừa cúp máy xong, bố tôi lập tức gọi tới. Tôi đã hỏi kỹ rồi. Trong nước có một bệnh viện hàng đầu chuyên ghép chân. Hai chị em các con là người một nhà. Xác suất phù hợp rất cao. Tôi và mẹ con đã bàn bạc rồi. Cô cắt một chân ra. Hai chị em mỗi đứa một chân. Bố say rồi à? Nhà mình đang trong tình trạng này. Còn tiền đâu mà uống rượu? Ý mày là sao? Bảo mày hiến chân cho em trai. Đó là vinh hạnh của mày. Sau đó hai đứa mỗi đứa một chân. Sau này lắp thêm chân giả. Mọi chuyện sẽ ổn cả. Bố đừng mơ nữa, con không đồng ý. Không đồng ý cũng phải làm. Tôi đã liên hệ xong với bệnh viện bên kia rồi. Chân này của mày. Muốn hiến cũng phải hiến. Không muốn cũng phải hiến. Sao hả bố? Bố yêu con trai như thế. Hiến chân của bố không được à? Bố già rồi. Cả ngày ở nhà chẳng làm gì. Cũng chẳng kiếm được đồng nào. Giữ chân lại cũng chẳng có ích gì. Tôi ngay lập tức cúp máy và gọi cho mẹ. Chưa kịp để bà ấy mở miệng, tôi đã thẳng thắn nói luôn. Mẹ, bố cả ngày ở nhà, chẳng kiếm được xu nào. Nhà mình sau này vẫn phải dựa vào con kiếm tiền. Mẹ cứ hiến chân của bố là được rồi. Dù sao bố cũng chỉ ngồi nhà thôi mà. Đồ chết tiệt, lần này mày nói có lý đấy. Gì cơ? Bảo tôi hiến á, con đòi hiến cả hai chân nữa chứ.
Giữ lại có ích gì đâu. Bảo hiến thì cứ hiến. Sao không để Uyển Uyển hiến? Nó trẻ, còn tôi đây là chân lạnh giá cả đời rồi. Tôi mặc kệ, dù sao hai người phải có một người hiến.